Bạch Lộc giành giải nữ diễn viên được yêu thích nhất năm tại lễ trao giải điện ảnh và truyền hình. Những thành tích xuất sắc của cô trong năm 2025 đã giúp cô thu hút được nhiều người hâm mộ nhờ tài năng của mình. Ai là nữ diễn viên bận rộn nhất trong làng giải trí Trung Quốc năm 2025? Số liệu sẽ cho bạn câu trả lời. Bạch Lỗ có 3 bộ phim truyền hình đóng vai chính được phát hành trong năm đó, thuộc các thể loại giả tưởng, hiện thực và lịch sử, thu hút hơn 30 tỷ lượt xem và thống trị danh sách chủ đề thịnh hành trong gần 100 ngày. Nhưng điều đáng ngạc nhiên hơn nữa là cô ấy không bị chỉ trích vì dùng nhan sắc, thay vào đó, cô ấy đã phá vỡ lời nguyền của diễn viên câu view bằng cách đóng những vai trái ngược nhau trong một bộ phim giả tưởng. Cô ấy vào vai một nữ thần vươn lên từ xuất thân khiêm tốn trong một bộ phim hiện thực. Cô ấy hóa thân thành một người phụ nữ bình thường vật lộn bên kênh đào, thậm chí đạt tỷ lệ người xem 3,6% trong khung giờ vàng của CCTV. Nhiều người tò mò, làm thế nào mà nữ diễn viên không chuyên đến từ Giang Tô này lại đột nhiên trở thành nữ hoàng của những vai diễn chính trong phim truyền hình. Vào ngày 7 tháng 1 năm 2025, huyền thoại Bạch Nguyệt và Sao Bà La Môn đã gây sốt ngay trong ngày công chiếu. Độ phổ biến của phim trên Iki tăng vọt lên 9.369 và chiếm lĩnh 640 chủ đề thịnh hành trên toàn mạng khi Bạch Lân, trong vai Bạch Sóc, hét lên trời, dù ta chỉ là một con kiến nhưng số phận của ta nằm trong tay ta, không phải ở trên trời. Một video chế trên Douyin, TikTok đã thu hút hơn 5,9 tỷ lượt xem chỉ sau một đêm. Thành công của nhân vật này bắt nguồn chính từ việc cô ấy khác biệt so với công thức phim truyền hình giả tưởng thông thường, trong khi các nữ chính khác dựa vào hiệu ứng đặc biệt để đạt được những kỳ tích siêu phàm. Bạch Lân đã thiết kế những chi tiết tỉ mỉ có phần luộm thuộm như cắm móng tay xuống đất và để tóc rối bù. Cô tự mình thực hiện các cảnh hành động, từ chối sử dụng diễn viên đóng thế, thậm chí còn làm đạo diễn ngạc nhiên khi ông nhất quyết tự mình quay tất cả các cảnh quay trên cao khi đang treo lơ lửng trên dây. Điều ấn tượng hơn cả là cách xử lý lời thoại. Trong hành trình từ người phàm trở thành thần của Bạch Sóc, Bạch Lục đã tự lồng tiếng, thể hiện sự chuyển biến từ nhút nhát sang quyết tâm một cách đa chiều và tiến triển. Đặc biệt là trong cảnh cô đối mặt với sự chất vấn của sư phụ, đôi mắt cô đỏ hoe nhưng khóe môi vẫn cong lên thành nụ cười khi cô nhẹ nhàng nói, trời bất công, nên ta sẽ lật đổ nó. Một biểu cảm tinh tế đã được hãng thông tấn Tân Hoa Xã trực tiếp khen ngợi vì mở ra một hướng đi mới cho các nhân vật nổi loạn trong thể loại giả tưởng. Nếu bạn nghĩ Bạch Lộc chỉ có thể đóng vai trong phim truyền hình giả tưởng thì bạn đã nhầm. 3 tháng sau, trong bộ phim Nó Tuốt, cô xuất hiện trên kênh CCTV1 với khuôn mặt màu tóc buộc đuôi ngựa và mặc quần áo lao động thô sơ. Trong bộ phim này, cô vào vai Sia Fengua, một công nhân đóng tàu lớn lên bên kênh đào. Để nhập vai tốt hơn, Bạch Lộc đã dành nửa tháng trước đó ở bến tàu kênh đào Tô Châu học cách chèo thuyền và vác dây thừng từ các công nhân. Ngay cả khi tay bị phồng rộp, cô vẫn kiên quyết quay phim tại hiện trường. Cảnh đáng nhớ nhất là cảnh khóc trong tập 12, Hạ Phong Hoa, khi biết tin cha mình bị bệnh nặng nhưng không đủ tiền mua thuốc, đã trốn trong cabin, vừa ăn bánh bao vừa khóc. Bạch Lục đã dàn dựng một chi tiết cô bị nghẹn bánh bao, ho sặc sủa, nước mắt hòa lẫn với nước mũi chảy dài trên mặt. Màn trình diễn không đẹp nhưng chân thực này đã giúp tỷ lệ người xem của bộ phim đạt 3,615% và thậm chí còn khơi dậy những cuộc thảo luận giữa khán giả nước ngoài về cuộc sống của người lao động Trung Quốc đương đại sau khi được phát sóng trên Netflix. Bộ phim truyền hình Lin Chiang Xian, Lâm Giang Tiên ra mắt vào tháng 6, thậm chí còn gây ấn tượng mạnh hơn. Bạch Lộc đóng 2 vai, tiên nữ Tứ Linh Hoa Ngay Hoa lạnh lùng và tàn nhẫn và phàm nhân Lý Thanh Việt ngây thơ và vô tư. Cảnh gây sốc nhất là cảnh giết chồng, đối mặt với người chồng phản bội, ánh mắt của Hoa Ngay Hoa chuyển từ yêu thương sang tuyệt vọng rồi đến tàn nhẫn. Khi quay đi, một giọt nước mắt vẫn còn vương trên mi, và chỉ khi máy quay lia cận cảnh, người ta mới thấy rõ móng tay cô đã cắm sâu vào lòng bàn tay. Lượng người xem quốc tế của bộ phim này thậm chí còn đáng kinh ngạc hơn. Khi được phát sóng đồng thời trên Netflix và nền tảng view của Đông Nam Á, khán giả Thái Lan thậm chí còn tạo xu hướng trên Twitter với lời mời ly hôn của Hoa Nga Việt. Một số cư dân mạng còn nói đùa, khi Bạch Lục vào vai mỹ nhân điên, ngay cả những sợi tóc của cô ấy cũng đang diễn. Tại lễ trao giải Asia Content Award vào tháng 8 năm 2025, khi Bạch Lộ giành giải thưởng được yêu thích nhất cho vai diễn trong phim Northbound, khán giả có rất nhiều nhà sản xuất đến từ các bộ phim truyền hình Nhật Bản và Hàn Quốc. Điều gì làm nên uy tín của giải thưởng này? Tiêu chí lựa chọn là tác động xã hội của nhân vật. Câu chuyện về Hạ Phong Hoa dẫn dắt các nữ công nhân xây dựng hạm đội tàu trong Northbound đã được đưa vào sách giáo khoa các trường hợp đấu tranh của phụ nữ châu Á của một giáo sư xã hội học tại Đại học Quốc gia Seoul. Tại lễ trao giải Iki Scream Night cuối năm, khi cô ấy giành giải nữ diễn viên la hét xuất sắc nhất, màn ảnh rộng đã chiếu một đoạn phim bay xua leo lên bậc thang thần tiên trong phim Trăng Trắng và Sao Brahma. Đầu gối cô ấy chảy máu và nhuộm đỏ những bậc thang đá, nhưng cô ấy vẫn cười lớn, các vị thần sẽ không cứu được ta, ta sẽ tự mình lên thiên đường.
Khán giả nhận thấy rằng đôi chân của Bạch Lộc trong cảnh này chi chít những vết bầm tím, những vết sẹo thật do cô ấy liên tục quỳ và leo lên những bậc thang đá cứng. Đừng quên rằng Bạch Lộc cũng là MC thường xuyên của chương trình Keep Running Man. Khi đoàn làm phim đến Trang Châu quay phim vào năm 2025, họ đã đặc biệt đổi bảng tên của cô từ Bạch Lộc thành tên thật Bai Mangian. Cô đã dẫn đoàn Running Man đi thăm chợ rau địa phương và mặc cả với những người bán rau bằng tiếng địa phương Trang Châu. Video này đã nhận được hơn 10 triệu lượt thích trên Douyin và cư dân mạng đã hài hước bình luận rằng nữ nghệ sĩ lập tức biến thành cô gái nhà bên. Chính sự gần gũi, đời thường này đã góp phần làm tăng độ nổi tiếng của chương trình. Trong thời gian phát sóng, Lin Chiang-xian cô đã kéo Zhang Sanxi lên một chương trình tạp kỹ để nhảy theo vũ điệu ly hôn trong phim. Những động tác bắt tai đã tạo nên làn sóng bắt chước trên mạng, gián tiếp gây ra sự tăng vọt 2 triệu bình luận trên chương trình chỉ trong một ngày. Nhà sản xuất tiết lộ, Bạch Lộc đã chủ động đề xuất thay đổi những cảnh đau lòng trong phim thành nội dung hài hước do người hâm mộ tự làm, nói rằng khán giả cần một lối thoát cảm xúc. Các thương hiệu đang thể hiện sự ủng hộ bằng tiền thật. Bạch Lộ đã có thêm 9 hợp đồng quảng cáo mới trong năm 2025, bao gồm mọi lĩnh vực từ đồ ăn vặt phổ biến đến trang sức cao cấp. Giám đốc một thương hiệu mỹ phẩm tiết lộ, chúng tôi ký hợp đồng với cô ấy vì những dữ liệu tuyệt vời từ danh dự cảnh sát. Mức độ nhận diện thương hiệu được tạo ra nhờ vai diễn nữ cảnh sát bình dân của cô ấy hiệu quả gấp 3 lần so với quảng cáo truyền thống. Điều hiển nhiên hơn nữa là khả năng thu hút nhà quảng cáo của bộ phim. Khi bắt đầu quay phim, Lin Chiang-xian, 6 thương hiệu lớn đã đặt trước các suất quảng cáo, dẫn đến tổng cộng 109 quảng cáo xuyên suốt bộ phim, lập kỷ lục hàng năm mới cho Iki. Có một câu nói trong ngành, các nền tảng dám tổ chức các buổi họp báo quảng cáo sớm cho các bộ phim truyền hình có sự tham gia của Bạch Lộc vì cả 7 bộ phim trước đó của cô đều có quảng cáo xuyên suốt. Nhắc đến Bạch Lộc, cô ấy thực sự là hiện thân của đỉnh cao tài năng trong ngành giải trí Trung Quốc, sự kết hợp giữa cống hiến không ngừng nghỉ và đạo đức nghề nghiệp bền bỉ. Ai mà không bị cuốn hút bởi tiếng cười sảng khoái của cô ấy trên các chương trình giải trí. Trong Running Man, khi fan Trân Khâng nhắc đến việc về sớm, cô ấy đã cười đến đau cả răng và nói thêm rằng ngay cả những điều đẹp đẽ nhất cũng trở nên nhàm chán sau một thời gian. Tiếng cười hồn nhiên, như ngỗng của cô ấy là một nguồn vui thực sự trong thế giới giải trí. Nhưng trong khi bạn có thể nghĩ cô ấy chỉ là một ngôi sao giải trí, cô ấy lại vô cùng tận tâm với diễn xuất. Sự tự tin của cô ấy khi giành được giải thưởng này không thể tách rời khỏi 3 bộ phim truyền hình ăn khách của cô ấy trong năm 2025. Sau trong phim Nó Tuốt của CCTV1, cô ấy vào vai Hạ Phong Hoa, một cô gái đến từ Đại Kênh. Với làn da ngăm đen và niềng răng, cô ấy đã thể hiện hoàn hảo sự ga lăng và kiên cường của cô gái tomboy. Tỷ lệ người xem trung bình 3,615% chứng minh trực tiếp khả năng gánh vác một bộ phim của cô ấy. Bộ phim truyền hình giả tưởng sao Lin Chiang-xian sao thậm chí còn ấn tượng hơn, với độ phổ biến trên Iki gần đạt 10.000 và số lượng bình luận vượt quá 100 triệu chỉ trong 9 ngày. Những tiếng nức nở thầm lặng trong cảnh miêu tả sự mất mát của một đứa trẻ đã lay động lòng người đến mức người xem có thể cảm nhận được nỗi đau ngay cả qua màn ảnh. Cư dân mạng thốt lên, nước mắt vô ích. Hơn nữa, những màn trình diễn đa dạng của cô trong sao Bai Duy Fencing sao cho thấy sự khám phá không ngừng của cô ở các thể loại khác nhau, dù mức độ thành công có khác nhau. Và vào năm 2026, Bạch Lộc đang sẵn sàng chuyển mình từ một ngôi sao đang lên thành một biểu tượng chất lượng, với 2 bộ phim truyền hình sắp ra mắt đã được dự đoán sẽ trở thành bom tấn. Trong sao Tang Palace Mystery, Trinh U Phân Minh sao cô vào vai người đứng đầu đội cận vệ nữ của nhà Đường, thâm nhập vào nội cung để điều tra một vụ thảm sát gia tộc. Trước đó, cô đã dành 3 tháng ẩn cư để luyện kiếm pháp và cưỡi ngựa thời nhà Đường. Đoạn trailer với cảnh cô ấy vung kiếm trong cơn mưa bão thật sự ấn tượng, và cô ấy thậm chí còn nói đây là bộ phim hành động cường độ cao cuối cùng của mình, gần như liều cả tính mạng vì nó. Nhìn lại sự nghiệp diễn xuất của cô, từ vai diễn đột phá với 2 nhân vật trong Untouchable Lover đến cảnh khóc huyền thoại không lời thoại trong Châu Sung Juhu, và sau đó là màn trình diễn định hình tượng trong Northbound. Nữ diễn viên không chuyên này đã xây dựng danh tiếng của mình qua hàng loạt tác phẩm. Có người cho rằng khả năng diễn xuất của cô gây tranh cãi, nhưng không thể phủ nhận rằng những cảnh khóc của cô có thể khơi gợi sự đồng cảm sâu sắc và những cảnh hành động của cô có thể khiến bạn nổi da gà. Sự trưởng thành mạnh mẽ này chính là lý do khán giả yêu mến cô. Giờ đây, Bạch Lộc vừa có vẻ đáng yêu tự nhiên chinh phục người hâm mộ trong các chương trình giải trí, vừa có những tác phẩm ấn tượng để khẳng định sự nghiệp của mình. Trong bài phát biểu nhận giải, cô nói rằng vinh dự này thuộc về tất cả những người phụ nữ luôn nỗ lực sống một cuộc sống trọn vẹn, thể hiện tiêu chuẩn cao của cô. 2 bộ phim truyền hình lớn tiếp theo của cô ấy đều là phim trinh thám gay cấn và phim chính trị trả thù, cho thấy rõ sự chuyển hướng sang vai diễn nghiêm túc hơn. Phải chăng đây là câu chuyện trở lại theo phong cách Triệu Lệ Dĩnh tiếp theo?